Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Bạn có biết điều gì sẽ xảy ra khi huyền thoại vua lì đòn Nam Lũng Hầu lại một lần nữa sát cánh cùng Hàn Lão Ma đi phó bản hay không? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Không ngờ rằng lần thứ hai sát cánh cùng Hàn Lập đi phó bản, Nam Lũng Hầu đã đoạt được toàn bộ ký ức cùng truyền thừa của cổ ma. Vốn bị kẹt ở Nguyên Anh trung kỳ đỉnh phong hàng trăm năm, lúc này cảnh giới trong cơ thể ông ta liên tục tăng vọt, từ Nguyên Anh hậu kỳ tiến thẳng lên Nguyên Anh hậu kỳ đỉnh phong, chỉ còn thiếu một bước nữa là chạm tới đỉnh cao nhân giới. Chỉ thấy bàn tay 5 ngón của ông ta biến thành ma chảo, một chảo móc thẳng khối tim của Lỗ Vệ Anh ra, sau đó nhẹ nhàng bóp nát thành tro bụi giữa không trung. Chưa dừng lại ở đó, ông ta liền há to miệng nuốt sống luôn Nguyên Anh của đối phương. Khuôn miệng Nam Lũng Hầu liên tục nhai nhồm nhàm, trông giống như đang thưởng thức món sơn hào hải vị ngon nhất trên đời. Khoảnh khắc này, ông ta đã chạm tới đỉnh cao cuộc đời, thế nhưng cái giá phải trả chính là đánh mất toàn bộ ký ức trước đây. Đáng nói hơn, kẻ vừa bị ông ta nuốt chửng lại chính là vị tri kỷ cuối cùng còn lại của ông ta ở đời này. Lùi lại thời điểm trước đó, Hàn Lập vừa cùng hai người Nam Lũng Hầu chia chắc xong di hài của tu sĩ. Trước khi rời đi, hắn vô tình xé hạ một góc áo bào xanh. Thông qua minh thanh linh mục, hắn nhận ra tuy tấm áo bông lớn mà vị cổ tu sĩ này mặc trông chẳng có gì đặc biệt, nhưng trên góc áo lại ẩn hiện vài đường hoa văn kỳ lạ. Đợi đến khi bay đi được một quãng đường, hắn mới lấy góc áo đó ra kiểm tra thì phát hiện đây lại chính là bản đồ của toàn bộ Trụy Ma Cốc. Hơn nữa, trên bản đồ có đánh dấu một địa điểm dường như ẩn chứa bí mật cực kỳ quan trọng. Nhớ lại biểu hiện của Nam Lũng Hầu và Lỗ Vệ Anh vừa rồi, e rằng hai người họ cũng sở hữu một bản đồ y hệt. Hai kẻ này nhất định có mưu đồ riêng nên mới cố tình giấu giếm không chịu nói cho hắn biết. Tuy nhiên, Hàn Lập cũng không bận tâm, bởi hiện tại linh trúc quả mới là thứ giúp ích cho hắn nhiều nhất. Vốn dĩ có thể tu luyện tới cảnh giới như ngày nay, Hàn Lập hiểu rất rõ một đạo lý, kẻ càng tham lam thì hạo càng nhanh. Chính vì vậy, hắn tính toán chỉ cần lấy được linh trúc quả, luyện thành tạo hóa đan là sẽ lập tức rời khỏi Trụy Ma Cốc. Thu hoạch chuyến này đã quá đủ rồi, việc mạo hiểm thêm nữa hoàn toàn không cần thiết. Ở một diễn biến khác, Nam Lũng Hầu và Lỗ Vệ Anh nương theo di thư của Thương Khôn thượng nhân đã tìm được đường hầm dẫn tới huyết chú chi môn. Suốt chặng đường u tối ẩm thấp này, đến cả thần thức cấp Nguyên Anh của hai người cũng chỉ soi tỏ được vài trượng. Thậm chí khi đến cuối đường hầm, họ còn nhìn thấy một đầm nước, hóa ra huyết chú chi môn lại cất giấu sâu hàng trăm trượng dưới đáy đầm. Chưa nói đến Lỗ Vệ Anh, ngay cả bản thân Nam Lũng Hầu cũng lấy làm kỳ quái, người bình thường làm sao lại chui xuống tận lòng đất sâu như thế này để tìm bảo vật, lẽ nào sau lưng Thương Khôn thượng nhân năm đó có cao nhân nào chỉ điểm. Tuy vậy, hai người cũng không nghĩ nhiều liền lấy ra phân thủy kỳ rẽ nước, mở lối tiến thẳng xuống đáy đầm. Chẳng mấy chốc, hai người thực sự nhìn thấy một cánh cổng lớn, trên cổng chạm khắc một cái đầu quỷ khổng lồ hung tợn, sống động như thật, ma khí trên đó cuồn cuộn nồng nặc, mang lại cảm giác thoát tim giật mình. Theo như ghi chép, bảo vật nằm ngay đằng sau cánh cổng này, cả hai lập tức thi triển thủ đoạn phá cấm, cắm trận kỳ để mở cửa. Không thể không phục Thương Khôn thượng nhân suy tính quá chu toàn, ngay cả pháp môn phá trận, ông ta cũng đã viết sẵn trong di thư. Nhờ đó, Nam Lũng Hầu và Lỗ Vệ Anh chiếu theo chỉ dẫn, từng bước hóa giải cấm chế, rồi tiến vào huyết thú chi môn. Lúc này, cảnh tượng đập vào mắt khiến hai người mừng rỡ suýt nữa nhảy cẫng lên, chỉ thấy trên bàn thờ không biết đang cúng tế vật gì. Thế nhưng các lễ vật xếp bên dưới đều là những bảo vật đã tuyệt tích ở nhân giới, nào là Thiên Nguyên Quả, ăn một quả kéo dài tuổi thọ cả trăm năm. Bổ Thiên Chi, ăn sống gia tăng hàng chục năm công lực, lại còn có cây trúc phát ra ánh kim quang rực rỡ, đó chính là Kim Lôi Trúc. Thậm chí, Nam Lũng Hầu đã bắt đầu mơ tưởng, chờ tới khi ta sở hữu pháp bảo Kim Lôi Trúc, ta có thể giống như Hàn đạo hữu, vượt cấp sát địch rồi. Ngoài ra, 6-7 loại hoa cỏ phía sau, tuy hai người không nhận ra là giống loài gì, nhưng có thể đặt chung mâm với những chân bảo này thì tuyệt đối không phải vật tầm thường. Tuy nhiên, khi nhìn kỹ lại, hai người mới phát giác, muốn bước vào đại điện bên trong để lấy những bảo vật đó, còn phải phá giải một đại trận thượng cổ. Cấm chế bên trong đại điện này chính là đại trận Phật tông khét tiếng trong truyền thuyết, Tiểu Tu Di Kim Cương trận hay còn gọi là Kim Cương Khốn Tiên trận. Đây là một trong số ít trận pháp trên thế gian hoàn toàn không có phương pháp hóa giải, chỉ có thể dồn lực lượng thô bạo để đánh tan. Do đó, hai người muốn phá trận này thì phải liên tục tấn công, màng chắn không nghỉ một giây cho tới khi đại trận vỡ nát, dự đoán sẽ hao tổn không ít nguyên khí. Mặc dù vậy, đứng trước những bảo vật vô giá này, Nam Lũng Hầu dường như đã mất hết lý trí, lão phấn khích nói: Lỗ huynh, tổn hao tí nguyên khí mà thôi, chỉ cần có được những bảo vật này, dù tổn thọ 10 năm ta cũng cam lòng, mau lên ra tay đi. Cứ như vậy, hai người thúc động pháp bảo dồn lực tấn công đại trận suốt 3 ngày 3 đêm. Trong thời gian đó, không biết bao nhiêu lần, hai người đã nảy sinh ý định bỏ cuộc, nhưng ngoảnh lại nhìn đống bảo vật bên trong, họ lại nghiến răng đốt cháy tinh huyết để trụ lại. Giờ đây, cả Nam Lũng Hầu và Lỗ Vệ Anh mặt mày trắng bệch, đủ hiểu sự tiêu hao khủng khiếp ra sao. Sau một thời gian rốt cuộc, trời không phụ lòng người, cuối cùng hai người cũng đánh nát đại trận. Nhìn những lễ vật trên bàn, họ bắt đầu bàn bạc cách chia chác. Thế nhưng đứng trước quá nhiều bảo vật, bất luận là món nào cả hai cũng đều muốn có, suýt chút nữa đã cãi nhau to. Cuối cùng, họ thống nhất linh dược chia đôi, mỗi người một nửa, các cổ bảo khác sẽ bàn sau. Thế nhưng, ngay thời khắc bàn tay lớn của Nam Lũng Hầu chộp về phía Thiên Nguyên Quả, quả cây cùng những linh dược xung quanh đột nhiên trở nên mờ ảo. Ngay sau đó, hào quang trên bàn thờ bùng lên, tất cả đều tan biến vào hư không. Cảnh tượng này khiến cả hai trố mắt ngẩn ngơ, hai người tốn biết bao nhiêu sức lực, rốt cuộc tất cả chỉ là ảo ảnh. Cùng lúc đó, ở nơi cao nhất trên bàn thờ, mấy lá bùa dán trên chiếc bình bát Phật tông cũng theo đó bùng cháy thành tro bụi. Nam Lũng Hầu thấy vậy, vội chộp lấy lá bùa chưa cháy hết giữa không trung dán ngược trở lại bình bát. Tuy nhiên, một lá bùa rách dưới e rằng chẳng còn tác dụng.
Đúng như dự đoán, ngay khoảnh khắc tay Nam Lũng Hầu chạm vào chiếc bình bát, bên trong đột nhiên bắn ra một đạo bóng đen, chui tọt vào miệng ông ta. Chỉ thấy ông ta lập tức hai tay ôm đầu, vẻ mặt vô cùng đau đớn, toàn bộ gương mặt đều co giật. Lỗ Vệ Anh bên cạnh sợ đến ngây người, bởi tình huống này ông không xa lạ gì, Nam Lũng Hầu đây là đang bị đoạt xá. Chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi, cơ thể Nam Lũng Hầu đã bắt đầu biến dị, toàn thân trở nên đen kịt như mực, hai cánh tay phồng to gấp mấy lần. Sở hữu thần thức ở mức Nguyên Anh, trung kỳ đỉnh phong mà chỉ trong chớp mắt đã bị đoạt xá thành công, đủ thấy thực lực của ma vật này đáng sợ tới mức nào. Ngay lập tức, Nam Lũng Hầu từ từ đứng dậy, bẻ cổ cất lời, mưu sự bấy nhiêu năm, bổn tôn cuối cùng cũng đã chui ra rồi. Lần này để xem còn ai có thể ngăn cản thánh tổ giáng lâm, nhân giới này nhất định thuộc về thánh giới của ta. Lỗ Vệ Anh nghe thấy vậy, hoàn toàn ngơ ngác, thánh giới cái gì, thánh tổ cái gì, mấy lời này rốt cuộc là sao chứ? Chưa dừng lại ở đó, cổ ma ở đối diện cũng chẳng buồn nói nhảm, trực tiếp giơ ma chảo vồ thẳng về phía đầu ông. Lỗ Vệ Anh vốn đã hao tổn lượng lớn tinh huyết, lúc này hoàn toàn không có khả năng chống trả, lập tức bị đánh đến thịt nát xương tan. Nguyên Anh vừa mới xuất khiếu định thi triển thuật thuấn di thì đã bị mặt quỷ do cổ ma phóng ra thè, chiếc lưỡi dài ngoãng cuốn chặt lấy rồi nuốt chửng vào bụng. Sau khi nuốt chửng Nguyên Anh của Lỗ Vệ Anh, ma đầu này có vẻ vẫn chưa thỏa mãn. Ngay lập tức, một bóng người xé gió lao ra, tung hoành khắp trụy ma cốc săn sát các tu sĩ Nguyên Anh. Bởi lẽ, Nguyên Anh của tu sĩ nhân tộc vốn là món đại bổ trời sinh cho cổ ma, giúp nó khôi phục thực lực đỉnh phong một cách nhanh chóng nhất. Thêm vào đó, cấm chế cấm không ở trụy ma cốc dường như chẳng hề ảnh hưởng đến ma đầu này, bất luận sấm sét dội xuống thế nào cũng đều bị lệch hướng, lướt qua bên người hắn. Cứ thế, vua chịu đòn truyền kỳ Nam Lũng Hầu đã hoàn thành sứ mệnh gia truyền của mình, dâng trọn toàn bộ ký ức và truyền thừa cho cổ ma. Kể từ hôm nay, hắn được biết đến với cái tên cổ ma huyết diễm. Mặt khác, trong lúc cổ ma đang ở nội cốc điên cuồng săn sát các tu sĩ Nguyên Anh, thì ở ngoại cốc Hàn Lập cũng vừa tìm thấy Tử Linh. Sau khi cùng nhau dò ra vị trí của Quỷ Linh Môn, phải hai người liền biết được phía sau dãy núi chính là vùng sa mạc, cũng chính là nơi ươm trồng linh trúc quả. Vậy là tranh thủ lúc đám tu sĩ Quỷ Linh Môn bị mắc kẹt vào một cấm chế, Hàn Lập liền gọi Ngân Nguyệt ra, bảo nàng bày một đại ảo trận che giấu dãy núi trước mắt. Làm như vậy, đủ để qua mắt đám Quỷ Linh Môn, giúp hắn và Tử Linh có thêm thời gian dư dả để hái linh quả. Khi nhìn thấy Ngân Nguyệt do Hàn Lập triệu hồi ra, Tử Linh cũng giật mình kinh cảm, nàng không ngờ gã Hàn Nhị Lăng Tử trong bề ngoài lạnh lùng xa cách này, sau lưng lại giấu một nữ hầu hồ yêu vô cùng xinh đẹp. Hơn nữa, ảo trận do nữ tử này thi triển e rằng đến cao thủ Nguyên Anh kỳ cũng phải tập trung 200% tinh thần mới nhìn thấu nổi. Gã Hàn Nhị Lăng Tử này rốt cuộc đã lừa con hồ ly nhỏ này từ đâu về vậy trời? Sau khi hoàn tất mọi việc, Hàn Lập và Tử Linh đến địa điểm đánh dấu cuối cùng, quả nhiên phát hiện ra 4 trái linh trúc quả. Cả hai nhanh tay càn quét hái sạch bách, một quả cũng không mảy may để lại cho người của Quỷ Linh Môn, rồi lập tức chuồn êm. Tiếp đó, họ tìm một hang núi vắng người, đục đẽo thành một động phủ ẩn giấu, bắt đầu luyện chế tạo hóa đan. Thế là, một cảnh tượng dở khóc dở cười đã diễn ra, trong khi bên ngoài các tu sĩ bị cổ ma rượt đuổi vắt chân lên cổ, thì ở bên trong Hàn Lập và Tử Linh lại thong thả ung dung ngồi luyện đan. Đợi tới khoảnh khắc hai người bước ra ngoài, toàn bộ trụy ma cốc đã đại loạn thành một bãi chiến trường lộn xộn. Có thể nói, chuyến mạo hiểm trụy ma cốc lần này quả thực chứa đựng quá nhiều bất ngờ và kịch tính. Bạn nghĩ sao về số phận của vua lì đòn Nam Lũng Hầu khi vô tình dâng hiến toàn bộ thực lực cho cổ ma huyết diễm? Liệu với sức mạnh tàn bạo này, cổ ma có thể nhuộm đen cả nhân giới hay không? Và Hàn Lập cùng Tử Linh sẽ đối phó ra sao khi bước ra khỏi động phủ luyện đan? Hãy để lại ý kiến và suy luận của bạn ở phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng thảo luận nhé. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập tiếp theo cực hot của Phàm Nhân Tu Tiên nha.